Nếu bạn đã từng có những ý tưởng về những ứng dụng mobile app hay là một trang web, nhưng mà tất cả chỉ dừng lại ở suy nghĩ vì bạn không biết thiết kế, không biết code, thì video này dành cho bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng hai công cụ AI mạnh nhất hiện tại, đó là Google Stick dùng để thiết kế và Claude Code dùng để hiện thực hóa ý tưởng đấy thành sự thật. Let's go. Đầu tiên, chúng ta sẽ đi đến với Google Stick. Nếu như trước đây bạn muốn thiết kế giao diện cho một ứng dụng hay một trang web, bạn sẽ phải mở Figma lên, kéo thả từng thành phần, điều chỉnh màu sắc, kích thước, khoảng cách để được một cái giao diện như bạn mong muốn. Nhưng mà hiện tại với Google Stick, bạn chỉ cần mô tả ý tưởng của bạn bằng ngôn ngữ tự nhiên, phần còn lại Google Stick AI sẽ lo hết cho bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào demo luôn về Google Stick để các bạn có thể hiểu được rõ hơn về các chức năng, cách hoạt động như nào để bạn có thể tận dụng được cái hiệu năng của Google Stick. Trước hết, các bạn phải truy cập vào trang Stick đã. Thì nếu bạn nào chưa biết nhé, thì bạn có thể mở một tab mới, xong gõ Stick ở đây, gõ Stick, tìm kiếm thì mình sẽ bấm cái link đầu tiên nhé, Stick Design with AI này. Đây, bấm vào đây thì nó sẽ ra trang web như của mình ở bên này. Đấy, là trang web như của mình như vừa mở. Xong mà mọi người sẽ bấm vào try now nhé, try now. Đây, thì nó sẽ được một cái giao diện như hiện tại đây. Giờ chúng ta sẽ đi vào demo luôn một cái ứng dụng, ứng dụng về quản lý sản phẩm này. Mình sẽ demo luôn về một cái ứng dụng quản lý sản phẩm, cho quản lý sản phẩm đồ ăn gà rán cho một chuỗi nhà hàng. Đấy, thì mình coi như mình là không biết code gì, mình chỉ nêu ý tưởng của mình thôi, nêu ý tưởng của mình nha. Đây, tôi muốn thực hiện một sản phẩm, một ứng dụng mobile, về quản lý sản phẩm, về quản lý sản phẩm đồ ăn gà rán cho một chuỗi nhà hàng, một chuỗi nhà hàng lớn. Đấy, mình chưa xác định ý tưởng là gì nhé, mình cũng không biết code là gì, mình cũng không biết vẽ. Đấy, mình chỉ nêu ý tưởng của mình thôi. Mình muốn thực hiện một ứng dụng, thiết kế một ứng dụng, thực hiện thiết kế nhé, thực hiện thiết kế một ứng dụng mobile quản lý về sản phẩm đồ ăn gà rán cho một chuỗi nhà hàng lớn. Đấy, và mình chọn ứng dụng nhé. Ở đây có thể thiết kế cả trang web cho bạn nữa, nên là nếu mà bạn muốn làm web thì bạn sẽ bấm vào web này. Đây là mình muốn làm ứng dụng nhé. Thì mình sẽ chọn ứng dụng đây, xong mình sẽ gửi. Đây, mình sẽ sử dụng model 3 flat thôi. Đây nó có 3 model, tí mình sẽ design, mình sẽ giới thiệu hết cho mọi người. Đấy, xong mình bấm generate này để xem là nó sẽ xử lý như thế nào nhé. Đây, nó đang thinking này, nó đang nghĩ về cái ý tưởng của mình, để xem nó sẽ trả lời như sao. Đấy, sau khi đã có output này, sau khi nó nhận được cái input của mình nhé, nó sẽ trả lời mình. Đây, chào bạn, tôi rất sẵn sàng giúp bạn này. Đưa ra yêu cầu. Đấy, nó đưa ra các màn hình này, màn hình tổng quan như nào này, danh mục sản phẩm ra sao này, chi tiết sản phẩm, quản lý kho, trạng thái đơn hàng. Đấy, định hướng cái hình ảnh. Đấy, nhưng ở đây tôi chưa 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 muốn thiết kế luôn, tôi muốn design color đây, kiểu là một cái bảng màu cho ứng dụng. Đấy, thì tôi bảo tôi chưa có ý tưởng gì nhé, tôi bảo hãy thiết kế, hãy lên ý tưởng cho tôi 3 bảng màu phù hợp với ứng dụng, với ý tưởng về ứng dụng hiện tại cho tôi. Đấy, tôi lưu luôn như thế để xem nó trả lời sao. Tại vì trong đầu mình chỉ là có một cái ý tưởng là tôi muốn làm một sản phẩm thôi, sản phẩm quản lý đồ ăn gà rán. Đấy, thì mình sẽ chưa có gì cả, để xem nó xử lý như nào nhé. Đây, nó đề xuất này, hiện luôn là đề xuất cho mình một bảng text. Đây, xem bảng màu cho ứng dụng quản lý gà rán này, lựa chọn một, class basic cổ điển, năng động. Đó, ở đây nó cho cuộn. Đây, đây là sự kết hợp màu chính đỏ đậm, vàng mật ong. Đấy, thường thường là những cái ứng dụng đồ ăn thì người ta sẽ có cái màu màu mạnh để cho kích thích user. Đấy, lựa chọn 2, modern golden, hiện đại cao cấp. Lựa chọn 3, eco fresh, tươi mới sạch sẽ, màu chính cam rực rỡ xanh lá mạ.
cái vàng hộ phách cam đất. Đây tôi muốn cái tươi mới sạch sẽ đi, tôi sẽ chọn màu bạc. Rồi. Ờm, lựa chọn của tôi lựa, lựa chọn của tôi là lựa chọn 3. Hãy thực hiện triển khai ý tưởng bạn vừa nêu. Đấy, enter luôn để xem nó xử lý như nào nhá. Đấy, mình chỉ đưa ra cho nó một cái ý tưởng thôi, còn đâu đây nó vẫn đang chạy này. Đây nhé, bạn có thể nhìn thấy các input, các câu hỏi của mình lịch sử ở đây nhé. Đây nó vẫn đang chạy đây. Đây giờ nó sẽ bảo tôi sẽ bắt đầu triển khai ứng dụng quản lý gà rán Eco Fresh cam xanh lá kem. Rồi đây nó đã đưa cho mình một cái bảng màu. Đây primary, second màu, neutral, đây button màu gì, label như nào. Đấy nó sẽ đưa cho mình một cái bảng màu. Rồi nó sẽ đi vào thiết kế nhé. Đây nó vẫn đang loát này, đây nó vẫn đang loát đây, mọi người sẽ phải chờ một chút. Đấy cái màn hình đầu tiên bắt đầu được xuất hiện rồi, đã có 5 màn vẽ liên tục một lúc 5 màn. Đấy nó hiển thị những con chỏ chuột vẽ lên được cái giao diện cho mình, nhìn khá hay. Đấy. Mọi người thấy không, khá là thú vị. Đấy. Ảnh này cũng là AI nó gen luôn cho mình nhé, chứ không phải nó lấy đâu đâu. Đây, AI nó gen luôn đấy. Đấy ok, chậm chút nữa, nó đang loát để đưa ra được cái output chuẩn nhất cho mình. Rồi ok, sau khoảng độ 1 phút 30 giây thì mình đã có được 5 cái màn hình về một cái ứng dụng quản lý sản phẩm gà rán và các đồ ăn cho một cái cửa hàng, một chuỗi nhà hàng. Đấy thì đây nó qua cái màn hình đây, nó ghi rõ luôn cho mình. Đây là mình quản lý kho này, đây là màn hình danh mục sản phẩm này, màn hình chi tiết này, trả thay đơn hàng như nào này. Đấy và tổng quan ra sao. Đấy. Thì ở đây nếu mà ví dụ mình sau khi AI nó đã gen ra được cho các bạn các tính năng và các màn hình thiết kế giao diện này đó. Nếu mà các bạn không ưng ấy, đây các bạn không ưng, bạn kéo màn hình này xuống đi. Ví dụ mình không ưng với cái danh mục sản phẩm này, chưa hấp dẫn, chưa thiết kế, chiếm quá nhiều diện tích đúng không, mình bấm vào đây, mình sẽ có nhiều cách sửa nhé, mình sẽ giới thiệu từng cách sửa cho các bạn. Đây ví dụ mình bấm là generate này. Đấy ở đây nó sẽ có 3 cách sửa. Đầu tiên là sửa toàn bộ layout, thay layout mới hoặc là tinh chỉnh lại cái layout này nhá. Đấy thì ở đây nó sẽ có biến thể này, cái phần biến thể này, đây bạn bấm vào đây, bấm vào biến thể này. Nó sẽ có 3 mức cho các bạn, đây 3 mức và số lượng này. Lựa chọn số lượng, bạn muốn gen ra bao nhiêu cái phần biến thể cho cái màn này. Bạn muốn phạm vi sáng tạo, phạm vi sáng tạo của nó như nào. Đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn 3 cái mức này. Mức tinh chỉnh ấy. Mức tinh chỉnh của ở đây ấy, nghĩa là nó chỉ thay đổi, nó tinh chỉnh lại cái UI của mình cho đẹp hơn thôi. Thay đổi ví dụ như cái dòng text này nó to hơn nhỏ đi, hay là cái khoảng cách này nó nhỏ hơn hay là rộng lên, hay là cái chữ này sẽ đổi sang màu khác hay gì đấy. Tinh chỉnh là nó sẽ giữ được phần lớn, 80% là cái layout cũ, xong rồi nó sẽ tinh chỉnh lại cho mình đẹp hơn thôi, cho cái UI đấy nó đẹp hơn, nó phù hợp hơn với cái output của mình nhá. Đây hoặc là mọi người có thể nhập được dẫn tùy chỉnh. Ví dụ trong này mình sẽ bảo là điều chỉnh cái thanh app bar nó sẽ khác đi một chút, hoặc là thêm icon gì đấy thì mọi người viết vào đây nhé. Đấy còn đâu với phần khám phá này nó sẽ sáng tạo hơn, nhưng mà nó sẽ không quá đà, không thay đổi quá nhiều đấy. Ví dụ là bạn muốn tạo một cái bản ABC nhé, thì cái bản ABC đấy nó sẽ vẫn chứa độ 50 đến 70% cái layout cũ nhé. Còn cái thứ ba là biến hóa thì nó sẽ thay đổi gần như hoàn toàn luôn, nó sẽ tạo ra cái bản ABCDF ABCF, thì các bạn này khác hoàn toàn các bạn cũ luôn. Đây và mọi người có thể lựa chọn là các khía cạnh cần thay đổi này. Có thể thay đổi layout này, hay là thay đổi toàn bộ color schema này, hay image này, hay text font này, hay text content này. Đấy ví dụ là như thế thì mọi người
mình sẽ tạo luôn ấy. Mình sẽ muốn thay đổi, mình sẽ thay khám phá, mình chỉ muốn thay đổi layout của thằng này thôi. Đấy. Mình xem gen ra một image thôi. Để xem nó ra cái gì nhá. Đây. Nó đang suy nghĩ và nó loading, load sound skill detail. Đấy, mọi người có thể đọc từng cái trạng thái hoạt động của cái thằng AI agent này như nào nhá. Trong khi cái thằng AI này agent đang thiết kế lại cái màn danh mục sản phẩm ấy. Nếu mà mọi người muốn chỉnh sửa cái màn khác ấy, thì nó vẫn ok đâu. Đây, ví dụ chẳng hạn như màn này, mình sẽ chỉnh sửa cái thứ hai là mình bảo mọi người có thể chỉnh sửa bằng tay nhé. Mọi người sẽ bấm vào đây này, bấm vào modify này. Đấy, mọi người bấm chỉnh sửa. Đấy, khi này nó sẽ hiển thị hết các frame, các gọi frame lên, chứa text này, chứa image này hay gì. Đấy, ví dụ bạn không thích cái thằng item cuối này đi, bạn xóa đi chẳng hạn, hay là bạn muốn đổi tên. Đấy, bạn bấm thẳng vào đây nhé, bạn nháy đúp chuột vào cho mình. Đấy, bạn muốn đổi tên là cái gì đấy để bạn viết vào đây, nó hiển thị lên luôn. Hoặc là bạn muốn chỉnh sửa bằng AI như nào, bạn sẽ có thể bấm vào đây, bảo chỉnh sửa, bấm vào đây, bảo chỉnh sửa cho tôi. Đây, mình sẽ khi bấm vào nó sẽ gắn cho mình một cái thẻ về cái nhãn, về cái kiểu nhận diện ấy. Cái thẻ nhận diện đây là cái item cuối, item cuối mình được lưu vào, thì tôi bảo cái item cuối này, item cuối này chưa hợp lý, thay riêng item cuối ở đây tôi. Đấy, ví dụ như thế, thì để xem nó hoạt động như nào nhé. Đấy, hoặc là ví dụ bạn muốn chỉnh sửa một kiểu khác hoặc bạn xóa đi chẳng hạn. Đây, bạn bấm vào modify đây, bạn bấm vào một cái màn hình khác nhé, bạn bấm vào một màn hình khác, màn hình kia đang chạy và mình sẽ không nên chỉnh sửa nhiều. Đấy, bạn bấm vào một màn hình khác, bạn modify, chỉnh sửa. Đấy, thì nó sẽ detect được hết tất cả những cái mà thành phần ở trong này. Ví dụ này bạn không muốn có button cancel chẳng hạn, bạn bấm vào đây, nháy đúp chuột vào, nháy đúp chuột vào, bạn bấm vào đây xóa, xóa đi. Đấy, ở đây có chỉnh sửa văn bản này. Đấy, mình xóa đi. Đấy, thì nó sẽ hiện full đằng save change luôn cho bạn button. Đấy, rồi mình sẽ quay lại những cái màn hình vừa nãy mình tạo nhé. Đây, sau khi tạo ra biến thể thì nó sẽ tạo ra cho mình như này. Sau khi mình chọn biến thể, đây mình đợi nó đang load. Đây là bị lỗi thì phải, thì nó vẫn đang tạo cho mình một cái màn hình nữa, là cái màn hình danh mục sản phẩm đầu tiên đây. Đấy, vẫn đang tạo. Và một màn nữa là cái màn biến thể mới. Đây, màn biến thể là mình khá là ưng. Đây, ok. Trên này, mình đã sửa xong cho mình rồi đây. Để quay lại xem cái phần biến thể này nhé, xem phần biến thể này trước, xem nó tạo cho mình những cái màn nào. Thì đây, cái phần này nó vẫn đang load, mọi người đợi một chút. Khi mà không phải vẽ gì, không phải thao tác tay gì, mà chỉ cần prompt bằng ngôn ngữ tự nhiên thôi, mà nó ra được màn hình như này, và không phải chỉnh sửa. Không phải chỉnh sửa nhiều, mà mình không phải thao tác nhiều mà được một màn hình như này là quá tuyệt vời rồi, đúng không ạ? Đây, mình chỉ cần ngồi uống trà, pha cà phê, đấy, đợi nó một lúc nó sẽ thực hiện giao diện được cho mình như này. Ok, giờ cái phần biến thể của mình nó đã xong rồi. Vừa mình chọn một thôi nhưng mà chắc là nó vẫn bị lỗi một chút, nó đang cho mình hai option đây. Còn option này là nó gen lại cái image cũ, mình không cần, mình xóa đi. Mọi người bấm nút delete đấy, hoặc là mọi người bấm vào đây, mọi người chọn more, mọi người xóa. Đấy, thì mọi người thể xóa được cái này đi. Mình thử kéo hai cái này vào, được không? Đây, ở đây mình sẽ có hai phiên bản, thì mình khá là ưng cái bản này rồi, cái bản quản lý này rồi, nên là mình sẽ giữ nhá. Mình sẽ không cần hai thằng này, vừa bấm vào đây, more, mình xóa đi. Đấy, đây là về phần chỉnh sửa. Ok, thì hiện tại giờ mình đã có 5 màn hình rồi. 5 màn hình của hiện tại của mình như thế này. Nếu mà các bạn muốn, mình sẽ giới thiệu thêm với các bạn nữa một số chức năng nữa nhé. Đây, ví dụ các bạn bấm vào màn hình này, bấm vào generate này. Đấy, và đừng đây nó có phần tạo lại. Tạo lại ở đây thì là sao? Tạo lại ở đây thì là nó sẽ vẽ lại luôn trên cái màn hình này, chứ nó sẽ không tạo ra một cái frame mới nhá. Đấy, tạo lại này, cái phần bản đồ nhiệt dự đoán này thì là đây mình sử dụng luôn, xong mình sẽ giải thích cho mọi người. Bấm vào bản đồ nhiệt này, bấm vào generate này, bản đồ nhiệt dự đoán này. Đây nó sẽ sinh ra một cái bản đồ nhiệt mà
user sẽ sử dụng cái màn hình này ở những vị trí nào ấy. Cái bản đồ nhiệt này càng đỏ hoặc là càng được màu đậm ấy, thì là cái vị trí đấy là được AI dự đoán là user sẽ thao tác rất nhiều vào những cái khoảng đấy. Đây, mọi người sẽ đợi một xíu, AI nó sẽ gen cho bạn. Ừ. Đây nó hơi bị lỗi một xíu, là nó bị lỗi, nó đang không nhận diện được 2 đô này. Đây nó bị lỗi rồi, nó đang không nhận diện được cái màn hình của mình. Thì mình xóa đi nhé, mình tạo lại, bấm generate này. Mình tạo lại cái bản đồ nhiệt cho thằng này. Lưu ý với các bạn, đây vẫn là bản beta đấy nhé, nên là mình có thể là sẽ vẫn phải chỉnh sửa nhiều một chút. Nhưng mà các bản stick này nó cũng ra khá là lâu rồi, nên là hiện tại là cái bản này mình thấy là dùng là khá là ok rồi, chỉnh sửa chi tiết, chỉnh sửa từng phân tử một ở trong này, nên là mọi người có thể thoải mái để trải nghiệm đấy. Đấy, hiện tại ra đúng rồi này, lần thứ hai sau khi mình gen thì nó đã ra đúng rồi. Thì đây, sau khi mà cái mình đã sử dụng cái chức năng bản đồ nhiệt ấy, thì nó AI nó phân tích này. User sẽ bấm vào app 3 là nhiều nhất này, app 3 nhiều nhất này, những cái button này, manager này, hay là button update này. Đấy, các button mà nó màu sắc nó sặc sỡ ấy. Đây, update này, cái button dấu cộng này, và 2 button trang chủ và menu. Đấy, cái vị trí nào càng màu màu càng mạnh thì lại càng được gần như AI nó dự đoán theo thông số và các data nó có được ấy. Thì là những cái màu nào càng mạnh thì là được user thích và click vào nhiều hơn. Thì ở đây mình có thể phân tích được cái user và cái màn hình này có phù hợp để thực hiện triển khai cho user sử dụng hay không. Đấy. Vâng, và đi vào chức năng tiếp theo. Đây thì một số cái phần ờ, dưới này, new này, mình sẽ giới thiệu sau khi mà mình đã hoàn thiện được xong app ấy. Tại vì là các phần này nó sẽ chủ yếu là sẽ ờ, gọi là bổ sung cho cái trạng thái mà thiếu, trạng thái sau này của app, như App Store này, các web asset này, các này thì sẽ bổ sung cho các trạng thái sau. Ở đâu là bây giờ mình phát triển app thì mình sẽ chủ yếu vào tập trung vào các biến thể và tạo lại thôi, các chức năng ở bên trên thôi. Đây, và modify đây, chỉnh sửa chú thích. Đây thì cái chú thích này dùng cũng khá là đơn giản nhé. Ví dụ đây, mình sẽ mình click chuột vào nhé, danh mục sản phẩm. Đấy, xong mình sẽ gọi chú thích này thì nó sẽ hiển thị lên cho mình. Đấy, chẳng hạn ở đây mình sẽ không thích một cái icon nào đấy, mình muốn bỏ đi hoặc là mình muốn thay đổi icon đấy, mình sẽ giữ chuột kéo đây, xong mình sẽ design. Đây, mình sẽ bảo là tôi không thích icon, tôi không thích icon này, hãy đổi đi cho tôi, hãy đổi icon khác cho tôi. Ok, mình bấm áp dụng vào để xem nó gen ra sao nhé. Nó đang thinking nhỉ, nó đang nghĩ à. Đấy, mọi người nhìn thấy trạng thái nó đang loát. Đây nó ra rồi, xong đã tìm được asset. Rồi, nó báo cho mình là tôi đang thay đổi biểu tượng nút thêm sản phẩm, nút cộng lưng lơ bên dưới. Đấy, nó báo cáo có hết. Mọi người cần thì mọi người sẽ đọc chi tiết trong này nhé, để thực hiện được bao quát được tổng quan hơn về cái thiết kế của mình. Đấy, thì đây tôi đã thấy rồi, nên nó đã thay đổi cái dấu cộng lơ lửng không thành cái dấu cộng và có hình nút bo tròn. Đấy, thế mọi người sẽ áp dụng những cái này vào những chỗ sửa khác nhé. Ví dụ bản đồ nhiệt này mình không cần nữa, mình xóa tạm đi nhá. Đấy, ví dụ bạn không thích cái hình ảnh này, sau bạn ấy cũng bấm vào đây, xong bạn bấm vào modify, bạn bấm chú thích này, đây, xong bạn kéo cái khung này, bạn bảo là giờ tôi không thích cái ảnh này nữa, hãy đổi ảnh này cho tôi. Hay là cái đoạn này, đoạn layout này, bao giờ tôi không thích layout product name này nữa, hãy hãy thiết kế cho tôi một layout khác đẹp hơn. Đấy, nghĩa là mình chỉ cái phần đấy nó sẽ chỉ chỉnh sửa một cái phần layout ở trong màn hình đấy nhá, nó tối ưu được hơn. Đây, kéo tạo để xếp cho nó đẹp chẳng hạn. Rồi, tiếp theo sẽ đến với cái phần
preview này chẳng hạn. Các chức năng này mình sẽ giới thiệu hết. Đây, new tab, ở đây bạn sẽ bấm sang thì nó sẽ có preview với một cái màn hình điện thoại, và chỉ với cái màn hình đấy thôi. Đấy, đấy, màn hình hiển thị như thế nào, chưa được gắn kết nên nó chỉ hiển thị được mỗi cái màn hình mà vừa mình chọn thôi. Đấy. Tắt đi nhá, quay lại. Đó. Review, show QR code, ở đây nó sẽ show QR cho các mọi người quét đến cái project này nhá. Cái thứ tư là mà mọi người đây, mọi người có thể chỉnh được kích thước ví dụ mọi người muốn xem ở trên mobile, hay là muốn xem ở trên tablet hay desktop, cái màn hình này của mình nó sẽ hiển thị như thế nào, thì mọi người bấm vào preview này nhé, mọi người bấm vào tablet chẳng hạn. Đấy, thiết kế luôn responsive cho mọi người luôn. Đấy. Desktop hiển thị như nào, ok, đã có UI luôn. Đấy. Mình sẽ chuyển về mobile nhé. Rồi, ở đây more thì sẽ có phần view detail. Đây, mọi người có thể bấm vào sử dụng xem luôn. View detail là gì? Tên, size như nào, design, xuống. Đây, mọi người có thể bấm vào đây xem view code nhé. View code của thằng này HTML ấy. Đấy, hoặc là mọi người sẽ bấm vào đây xem mã, thì nó sẽ hiển thị với cho mọi người một cái phần mã như thế này, là dựng như nào lên được HTML như nào thì tạo được một hình như này. Đấy, tiếp theo sao chép vào Figma, đúng không? Thì ở bên Google Stick cũng cung cấp cho các bạn một cái cách chuyển đổi là sao chép sang Figma nhé. Xuất những cái layout này sang Figma nhé. Mình sẽ làm thử cho mọi người. Đây, mình sẽ trả mình sao chép cả 25 này, đúng không? Bấm vào đây, xong mình bấm sao chép sang Figma. Ok, bấm vào Figma đây, nó đã select vào Figma đây rồi cho các bạn nhé. Và các bạn bấm chuyển đổi, không sao chép được bản thiết kế hiện tại, vui lòng thử lại sau. Ok, chắc là bị lỗi một cái là mấy cái này đang nhiều ảnh quá là nó sẽ không copy được cho bạn nhé. Đây, bạn sẽ lựa những cái nào mà nó ít ảnh hơn một chút, xong lại ảnh thì mình sẽ xuất lại sau, hoặc là mình sẽ có một cách là mình Ctrl C Ctrl V lại cái thằng này để nó tạo lại cho mình nhé. Đấy, tạo lại cho mình cho ổn định hơn cái ảnh, xong mình xóa cái ảnh cũ đi, đưa vào đây. Rồi, mình sẽ copy lại cả 5 cái nhé, xem được không? Ok, Figma, chuyển đổi, vẫn không được. Thế mình tạm thời mình sẽ copy những cái mà ít ảnh hơn, nó sẽ hỗ trợ tốt hơn. Ít ảnh nó sẽ hỗ trợ tốt hơn. Đây, ví dụ có hai cái này, còn Figma chuyển đổi. Ok, lâu này chắc là được rồi đấy. Ở một lúc nó sẽ hiện chữ sao chép này cho bạn, và bấm sao chép này. Đấy, lúc này nếu mà với Windows, sau khi sao chép xong ấy, thì bạn cần bấm Ctrl V đi sang Figma, mở app Figma ra, bạn bấm Ctrl V sang. Hay là với MacBook thì các bạn bấm command cộng với V thì nó sẽ đưa sang đây. Đấy, các bạn đưa giao diện sang đây nếu mà anh em hoặc các bạn có thích là muốn chỉnh sửa cái gì theo ý mình, hay là muốn chỉnh sửa vì là mình dùng bên Figma nó tiện hơn, mình làm bên Figma mình biết nhiều Figma hơn, thì đây mình có thể đưa sang bên này để có thể chỉnh sửa được bên này nhé. Đấy, đây là một trong những cách xuất của Google, một cái chiếc của Google Stick hỗ trợ mọi người. Cái ba là tải xuống, thì cái file tải này nó sẽ bao gồm cái tải về một cái file zip, bao gồm cái ảnh, image rồi HTML các thứ, là tải code đấy. Đấy, hay là tải lại đây thì cũng như cái chức năng tải lại ở bên này của mình. Đây, cũng có chức năng tải lại, mình tạo lại bên này của mình. Ở đâu tải lại là nó sẽ refresh lại cái UI của cái màn hình này nhé. Đây, rồi, ok. Như vậy là như bên trên là mình đã hướng dẫn các bạn cách thiết kế một ứng dụng rồi nhé. Đấy, nếu mà trong khi bạn triển khai cái ứng dụng này ấy, mà bạn vẫn muốn thiết kế thêm web ấy, thiết kế thêm giao diện web cho nó khác đi một tí ấy, thì các bạn cũng có thể bảo luôn được cái AI agent này nhá. Bạn bảo luôn đây, bảo luôn hãy thiết kế cho tôi, hãy thiết kế cho tôi UI web để làm admin quản lý các thông tin cửa hàng trên chẳng hạn, thông tin cửa hàng trên. Đấy, mình chỉ cần nói này thôi nhé, nó sẽ bao quát được là cái cửa hàng trên, cái ứng dụng trên đang có những cái gì, đang có cái gì để nó sẽ tự xử lý. Đây thì mình sẽ bấm đây, mình sẽ không bấm chi tiết sản phẩm nữa, mình sẽ để cho nó tự đọc tự hiểu cái project hiện tại này nhé. Hãy thiết kế UI web để tôi làm admin. Đấy, nó sẽ đang suy nghĩ về cái
request của bạn. Đây, nó đưa ra suy nghĩ cho bạn. Suy nghĩ gì đây? Tôi sẽ bắt đầu thiết kế giao diện admin trên trình duyệt web desktop. Đấy, bạn điều khiển trung tâm này, quản lý chi nhánh này, quản lý thực đơn tổng hợp này, quản lý thực đơn tổng, quản lý nhân sự và quyền hạn. Đấy, đưa ra cho mình là bốn cái màn như này, bốn cái màn, bốn page để nó bắt đầu xử lý. Đấy, và ta đã điều hướng đến bốn cái page chuẩn bị vẽ cho web luôn. Nên là bạn có thể làm được một cái hệ thống app web này, app là user sử dụng này, client sử dụng này, web là admin sử dụng để đồng bộ được cái quản lý sản phẩm, đồng bộ sản phẩm, thời gian các thứ. Đấy, bạn có thể tạo được một cái chuỗi sản phẩm như thế. Đấy, đi vào chi tiết xem nó làm gì. Đây, nó vẽ, nó hiện cái mũi tên con chó để vẽ rất là hay đúng không ạ? Rồi, với một người không biết thiết kế như mình thì UI này là quá là tuyệt vời rồi. Ok, xong một mảng, mất con chó rồi. Bạn thứ hai, bạn thứ ba vẫn đang vẽ. Ok, đã xong. Đấy, thì sau khi prompt xong một câu prompt thôi, các bạn sẽ nhận được bốn cái màn hình như thế này để quản lý. Đây, màn hình này là gì đây? Bạn điều khiển trung tâm, phần này là quản lý nhân sự này, phần này là quản lý thực đơn tổng, phần này là quản lý chi nhánh. Đấy, bạn sẽ có một số menu nữa ở đây, dashboard, đây các menu. Thì mọi người dựa vào đấy mọi người sẽ triển khai cái ứng dụng hay là cái web này cho dựa vào UI đã triển khai trên. Đấy, mọi người có thể code web này hay code app này. Đấy, thì phần tiếp theo đây mình sẽ demo luôn và sẽ triển khai luôn cái app này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like và subscribe mình để mình có nhiều động lực ra thêm nhiều video nữa nhé. Đi vào phần thứ hai nhé, thì mọi người mở cho mình một cái ID đó là VS Code nhé, và tạo một cái project trống cho mình để mình từ hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người bắt đầu setup từ những cái bước đầu tiên, từ cái bước mà project chưa có gì luôn nhé, để thực hiện triển khai được cái ứng dụng trên. Đây, mình sẽ tạo một cái, mình sẽ bấm vào đây, bấm search, xong mọi người gõ gõ cái hai chấm này, gõ cái hai chấm này ra. Đấy, mình sẽ gõ tìm new project. Đấy, mọi người sẽ thực hiện tìm hiểu và setup được cái Flutter này nhé, Flutter này nhé. Thì mọi người sẽ khi mà mọi người gõ new ấy, thì nó sẽ ra một cái dòng Flutter new project, mọi người bấm enter. Đấy, mọi người sẽ tạo cho mình một cái application nhé, application mình sẽ tạo ở desktop rồi. Ok, rồi mình sẽ tạo cái đây là Cloud cộng với stick chẳng hạn, Cloud stick. Ok, Android iOS mình sẽ bỏ Linux và macOS này, Windows, giữ lại Android iOS và web thôi. Đấy, là Flutter luôn hỗ trợ được tất cả các nền tảng ấy. Android iOS, Linux, macOS, Windows, web, đây nó hỗ trợ được hết. Đấy, mình sẽ tạo nhưng mình sẽ tạo và sử dụng cái ba cái như vậy thôi. Rồi, sau khi tạo xong thì mọi người sẽ nhận được một cái project folder trắng như này nhá. Mình sẽ sử dụng mở một cái create. Đây, mình sẽ tạo một cái máy ảo lên để cho mọi người có thể nhìn được dễ hơn. Rồi, mình sẽ kéo sang như này nhé cho mọi người dễ quan sát hơn. Máy ảo nó khởi động hơi lâu ấy, mọi người đợi một xíu. Rồi, sau khi nó khởi động xong thì mình sẽ thực hiện sẽ run luôn cái để repo này nhé, xem có gì chưa nhá. Đây, khi mà mọi người chưa run lần nào ở trên VS Code ấy, thì nó sẽ báo là mọi người là chọn run in debug.
Nhưng mà mình sẽ tạo ra 3 chế độ đây, thì mình sẽ bấm vào đây để run cho nó clear hơn. Create, bấm vào đây nhé. Còn mọi người select dat and flutter nhé. Rồi, ở đây thì nó sẽ có tạo cho mình 3 cái chế độ run đây. Run với chế độ profile này, cái chế độ đầu tiên này chưa có gì này, nó mặc định là chế độ debug nhé. Chế độ thứ hai là chế độ profile, chế độ thứ ba là chế độ release nhé mọi người. Release là cái chế độ là đẩy lên chợ và cái chế độ mà cho mọi người sử dụng ấy. Đấy, mọi người bấm vào đây. Bình thường mọi người cứ chạy cái mode bình thường đầu tiên cho mình, clock stick, cái chế độ debug, bấm vào nút xanh này, mũi tên nút xanh này. Đấy, sẽ download một số thư viện để triển khai run được cái ứng dụng mới này cho mình. Đấy, chưa có gì. Đây, mình sẽ tạo git init xem nó sẽ thay đổi những cái gì nhé. Init thì mọi người sẽ nhận được, tìm được thấy cái thay đổi. Rồi, đây nó sẽ báo mình sử dụng nhánh master rồi. Thì mình sẽ thực hiện start lại hết những cái này, hoặc commit tạo lên, commit lên để tí mọi người nhận diện được những cái thay đổi cho dễ. First commit, ok, commit tạo lên. Đấy, để tạo như thế để tí mà khi mà mình mà thực hiện tác nào có thay đổi gì ấy, thì nó sẽ nhận diện được cái tác đấy, nhận diện được những phần thay đổi cho mình. Đấy, sau khi chạy xong Flutter ấy, thì mình sẽ nhận được một cái ứng dụng này thôi. Ứng dụng này cái ứng dụng khi bạn cứ tạo Flutter mới nào, project mới nào ấy, thì nó sẽ chạy lên được một ứng dụng này cho bạn. Đấy, ứng dụng trắng chưa có gì nhá. Thì bây giờ mình sẽ đi vào setup phần nữa là Cloud Code. Thì Cloud Code thì mình hay triển khai là có một cái phần là setup cái phần Cloud Code, Cloud.md là cái phần bộ lão cho thằng Cloud đấy. Đấy thì mọi người tạo một file Cloud.md này nhé, enter cho mình. Sau đó mình sẽ lên web, mình tìm cho bạn, tìm cho mình lên web, tìm cho mình cái repo này. Repo là mình đã tích hợp rất nhiều ở những cái video trước rồi. Mọi người có thể quay lại những video trước của mình nhé, từ cái phần setup từ A đến Z ấy, mình đã hướng dẫn về những cái này rồi. Đây, mình copy cái phần này để làm cái bộ lão cho cái repo của mình cho nó tối ưu nhất. Đưa vào đây, Ctrl A Ctrl V, mình copy thôi nhé, copy đơn giản là copy paste thôi. Đấy, mình lưu vào. Cái thứ hai nữa là mình sẽ setup cho nó những cái sub agent để cho nó, thời gian chạy nó được tối ưu hơn. Đấy, sub agent, mình bấm vào tạo folder, không tạo folder ở đây nhé, chấm cloud, enter. Ở đây mình sẽ tạo một cái nữa agent. Rồi, ở đây nhé, nếu mà các bạn nào chưa xem sub agent chẳng hạn, hay là muốn xem hiểu sâu hơn nữa, thì mọi người có thể quay lại video setup sub agent với agent team để sử dụng, để tìm hiểu kỹ hơn về các sub agent nhé. Ở đây mình sẽ thực hiện setup nhanh bằng Cloud Code luôn. Đây, ở đây mình sẽ bảo setup cho tôi 2 sub agent, một coder chuyên thực hiện code, một reviewer chuyên review, chuyên thực hiện code này. Triển khai chức năng, một reviewer chuyên review vào trong folder agent Cloud.agent. Mình viết rõ cái folder ra để cho nó set chuẩn nhé, nó không bị nhầm. Khi mà mình đã vibe code ấy, thì mình hãy trau chút cái prompt của mình vào, đừng lười, không nêu ngữ cảnh cho nó. Mình sẽ phải nêu ngữ cảnh này, ở đâu này, làm gì này, bạn muốn output như nào này. Đấy, bạn sẽ nêu cho nó một cái prompt càng chi tiết thì con Claude nó sẽ càng tiết kiệm cái token này, nó đỡ phải suy nghĩ này, mà nó sẽ tìm được thấy luôn những cái folder và những cái công việc nó cần làm như nào. Đấy, rồi nó đã tạo cho mình một cái thằng sub agent code đây. Ok, rồi một đây là tạo nhầm này, inherit này, tí mình sẽ sửa lại.
Rồi, review. Rồi, nó tạo cho mình xong rồi. Đấy, và nó cũng báo mình là đã tạo xong hai sub agent rồi. Đây, mình sẽ sửa một chút nhé. Ở đây nó cũng chưa hiểu được kỹ tại vì mình prompt hơi hơi ngắn. Mình sẽ chuyển đây là mod sonnet. Đấy, mình sẽ mặc định mod sonnet. Và tại sao sử dụng mod sonnet để tối ưu ấy thì mọi người hãy quay lại mọi người xem cái video trước, mình đã giải thích rất kỹ về cách set up sub agent hay là agent team rồi nhá. Đấy, và mình xóa cái tool này đi, không cần tool, có thể thực hiện được hết tất cả mọi tool. Đây mình chuyển đổi sonnet cho mình, sonnet, ok, xóa tool này đi. Rồi, giờ mình sẽ set up cái thằng Claude này. Cái thằng này bộ lão mà, này là rule. Rule là quy luật của cái project này, nên là mình sẽ set up thêm một phần nữa và main agent. Main agent. Main agent là gì? Main agent chính là cái phần mà mình thực hiện chat với AI này. Đây là chính là phần main agent này. Mình sẽ set up là main agent sẽ không thực hiện code mà chỉ thực hiện phân tích ý tưởng lên plan này, cho lên plan này, sau đó sẽ đẩy cho coder, sau đó coder sẽ đẩy cho reviewer nhé. Main agent không thực hiện code, không thực hiện code, chỉ phân tích tác lên plan, xong đẩy tác xuống cho đâu. Đây mình sẽ phải bảo là thêm rule vào file Claude .md cho tôi như sau. Đấy, main agent không thực hiện code, chỉ phân tích, đẩy xuống cho coder. Sau khi coder thực hiện xong thì đẩy xuống cho reviewer. Ok, reviewer. Rồi, enter, đẩy AI agent thêm. Tôi sẽ thêm vào Claude đây để tôi đọc cấu trúc file trước. Đấy, con AI agent Claude này nó sẽ rất thông minh, nó làm gì nó sẽ bảo hết với mọi người. Rồi, đây, mọi người ở đây là vừa lấy cái file này mới tạo nên mọi người không nhìn thấy thay đổi nhé, thì mọi người có thể xem ở đây, mọi người có thể bấm vào đây này. Đây, mình tạo mở cái này ra. Đây, nó sẽ thêm agent. Đây, main agent điều phối, không thực hiện viết code. Đấy, nó viết cho mình đúng cái yêu cầu của mình luôn. Đây, nó viết vào đây này, trong file nó là đoạn này này. Đấy, ok, đã setup xong rồi. Bây giờ thực hiện nhé. Bây giờ sau khi setup xong agent này, các sub agent này và bộ lão của thằng Claude Code này, thì mình sẽ đi vào setup MCP của Claude với stick để cái thực hiện task nó được nhanh nhất, ổn nhất. Đây, thì với cái ứng dụng vừa mình đã tạo xong ấy thì mọi người sẽ có các cách xuất như sau nhé. Stick thì nó cung cấp cho mọi người nhiều cách xuất, và cách xuất với Figma là một trong những cách mà mọi người xuất được cái UI này ra cho mình nhé. Thì đây thì nó sẽ cung cấp cho các bạn cách xuất ra. Khi mà bạn chưa select một cái frame nào ấy thì nó, khi mà bấm vào xuất thì nó sẽ hiện trắng thông tin như này. Còn đâu khi bạn click vào một cái frame này, một cái màn hình này, đây nó sẽ hiển thị cho các bạn các lựa chọn bạn muốn xuất theo định dạng nào, muốn như nào. Đấy, thì mình sẽ giới thiệu qua cho các bạn các cách xuất nhé. Với điều đầu tiên ấy là AI Studio ấy, thì Google cũng cung cấp một cái phần mềm ở trên web luôn, đó là AI Studio, có thể thực hiện giao diện khá là ổn, khá là đẹp. Nhưng mà với một code code coder như mình nhé, thì mình sẽ không không nêu cao về cái cách code của Google. Mình vẫn tin tưởng thằng Claude nhất. Các bạn có thể dùng AI Studio để pre-product ấy, nghĩa là tạo trước một cái bản để mà xem qua ấy thì ok, nhưng mà để mà làm sản phẩm mới, làm sản phẩm chất lượng, có thể cung cấp được ra cho user sử dụng ấy, thì dùng AI Studio mình vẫn không tin tưởng nhé. Tại vì product to lên là cái context của cái thằng Google ấy, AI Studio ấy, nó sẽ không không quản lý được hết, nó không quản lý rộng như là thằng Claude Code. Nên là với một coder cho mình, nhưng mình vẫn sẽ khuyên các bạn sử dụng Claude Code để tối ưu được cái sản phẩm của mình nhất. Đấy, AI. Các bạn có thể tham khảo thì các bạn lên stick nhé, xong các bạn thử xem bằng AI Studio nhé. Đấy.
Phần này là phần Figma. Figma vừa mình đã ờ, giúp mọi người xuất thử rồi. Cái phần thứ ba là mấy cái phần này mình cũng sẽ chưa sử dụng bao giờ. Cái phần Lova này nó cũng là một cái phần mềm thiết kế giao diện như là ở bên Stick này, nhưng mà mình đã từng thử cái thằng Lo cái thằng thứ ba này, cái thằng thứ tư này, nhưng mà nó không được đẹp như là Stick nhé. Đây, hoặc là xuất sang file zip đây, hoặc sao chép mã vào bảng nhiệt tản, hoặc tóm tắt dự án đấy. Thì cái phần quan trọng nhất mà hôm nay mình cần sử dụng với Claude ấy, nó là cái thằng MCP này. Rồi mời các bạn bấm vào MCP nhé, sau đó nó sẽ hiện lên một các bạn nút là thiết lập MCP ở đây. Đấy. Lúc này các bạn không cần bắt buộc là phải sử dụng Claude, các bạn có thể sử dụng được với những cái cursor hay là anti gravity hay là Gemini, CLI hay tất cả những cái thằng này nó đều hỗ trợ, Stick đều hỗ trợ hết, nhưng mà mình vẫn tin tưởng dùng thằng Claude Code nhất. Đây mình sẽ bấm vào thằng Claude Code đây, và khi này mọi người sẽ copy phần cấu hình nhé. Mình chỉ cần copy phần cấu hình này thôi, copy phần cấu hình này. Ok, mình sẽ quay lại cái phần viết code vừa mình mở, mình bấm cho nó hiện thị terminal đây, mình viết vào enter. Đấy, nó báo missing require argument, nó không tìm thấy được cái HTTP này. À đây, thì mọi người chỉnh sửa giúp mình một chút nhé, chỉnh sửa giúp mình một chút như này. Nên nó đang không nhận được cái link cuối cùng HTTP này. Mọi người cũng có hai chấm hai cái gạch ngang nó cách ra, enter. Đấy, sau khi sửa lại được cấu trúc thì nó sẽ hiển thị được cho mình là đã thành công. Đấy, đã thành công rồi. Đấy, giờ mình lên Claude mình kiểm tra lại nhé, cho chắc chắn là xem đã hỏi đã ăn được chưa. Mình hỏi bạn đã sử dụng, bạn đã kết nối được với MCP Stick chưa, Stick chưa. Ok, nhắn như vậy. Tắt cái này đi để cho nó không gửi cái file Claude này lên cùng với code, lên cùng với yêu cầu của mình. Rồi, ok. Claude báo đã kết nối thành công. MCP từ Stick MCP đã trả về dữ liệu. Đấy. Vậy là các bạn đã kết nối thành công với lại thằng Google Stick rồi nhá. Đấy, bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vào sử dụng. Đây, mình sẽ thiết kế đây. Mình sẽ thực hiện thiết kế cái màn chi tiết sản phẩm trước. À đâu, màn home chứ, màn menu trước nhé. Đây, mình sẽ bấm vào đây. Dashboard đâu nhỉ? Dashboard đây. Đấy. Mình sẽ thực hiện thiết kế màn home trước. Mình sẽ click chuột vào đây nhé. Xong mọi người sau khi mà setup xong ấy, mọi người bấm cái nút này, quay lại, xong mọi người bấm vào MCP. Nó đang select một chỗ khác, mọi người sẽ bấm vào MCP đây, mọi người bấm sao chép câu lệnh. Rồi hiện lên đã sao chép là thành công nhá. Mọi người đi vào đây, tắt cái này đi, tạm cái này đi, tại vì cái này nó có một cái conversion này, nó có một cái context khác, không phải là context làm việc. Thì mình sẽ tạo một cái conversion mới. Đấy, conversion mới. Mình sẽ sử dụng Claude CLI nhé, cho mọi người sẽ nhìn rõ nhất được cái cách mà nó gọi subagent nhé. Đây, mình sẽ clear thằng này, clear, mở rộng đây. Ok, Claude, yes, rồi, ok. Ở đây mình nếu mà các bạn không gõ được tiếng Việt đấy thì các bạn tạo cho mình như này, các bạn sẽ thu gọn xuống. Đấy, các bạn bấm như mình ở MacBook mình sẽ bấm Command N. Đấy, nó sẽ tạo ra một cái file trống cho mình. Còn đâu là như các bạn ở Windows thì bạn sẽ bấm Windows Control N ấy, nó sẽ tạo ra cho các bạn một cái file tạm thời thôi. Thì mình sẽ paste vào đây. Đấy, xong mình sẽ đưa cho một cái câu lệnh thiết kế cho tôi, thiết kế cho tôi màn hình có UI như dưới đây, dùng MCP Stick. Hãy nhớ là thực hiện download mọi icon
và image sử dụng trong màn hình không tự sáng tạo UI mới. Đấy, các bạn sẽ viết như này, các bạn sẽ Ctrl A đi, các bạn Ctrl A hoặc cả Ctrl C, bạn vứt vào đây. Đấy, mình đỡ phải gõ nhiều, đúng không? Mình sẽ enter một phát. Đấy, mình sẽ mở rộng lên nhé, xem nó thực hiện như nào. Sau khi mà stick get schema enter, không hỏi cái này nữa, tôi sẽ chuyển sang chế độ. Tôi chuyển chế độ sang đây cho nó đỡ hỏi. Đây, nó bảo bấm SC này, shift tab. Đây, mình sẽ chuyển sang chế độ auto mode này để cho Claude nó đỡ đỡ hỏi nhiều. Rồi, đây mọi người đọc thông tin nhé, nó đã lấy được thông tin screen này. Giờ tôi tải HTML code và screenshot về để xem thiết kế. Đấy. Sau khi mà nó đọc được ấy thì nó sẽ thực hiện download về cho mình. Đây, có một cái sau khi kết nối và mình thực hiện đưa yêu cầu cho nó với MCP stick ấy, thì nó sẽ tạo cho mình một cái folder stick screen này. Đấy, xem nó tải những cái gì về nhá. Access này, chưa có gì, hiện tại chưa có gì. Cái màn đầu tiên thì nó sẽ là cái phần mà code. Cái phần code này chính là cái phần code mà code giao diện vừa hiển thị trên stick ấy. Đây, nó chính là cái phần như này. More, bạn bấm vào đây xem mã. Đây, nó chính là cái phần này. Cái phần hiển thị này ở trong code cho mình. Nó sẽ tải cái phần này về để xem là khi HTML hiển thị như nào thì Claude Code nó sẽ đọc lại cái HTML đấy và nó sẽ xử lý được cái UI nó sẽ tốt hơn cho các bạn nhé. Đấy, một là HTML, hai là nó sẽ tải luôn cái screenshot đấy về, xem là cái screenshot này hiển thị như nào, để tí Claude Code nó cũng sẽ phân tích cái này cùng với lại cái HTML để nó đọc được cái màn hình nó đang hiển thị được layout tốt nhất như nào, button nào ở vị trí nào, image nào ở vị trí nào, để nó thực hiện design được cái màn hình ở trong điện thoại di động ấy, được tốt nhất, chuẩn xác nhất nhé. Đây, sau khi chạy thêm một số câu lệnh nữa thì nó đã tải được về cho mình các cái hình ảnh ở trên stick về. Đấy, đầu bếp này, đúng không? Có một người đầu bếp đúng không? Đúng rồi. Đây, cái đầu bếp là avatar. Đây. Đây, hình ảnh chân gà. À, nhầm, mình nhầm. Hình ảnh một món đồ ăn gà. Đấy. Sau khi mình yêu cầu là hãy thiết kế hết cho tôi như này, thực hiện download mọi icon và image về để sử dụng, không tự sáng tạo thì nó mới thực hiện download nhé mọi người nhé. Nhiều khi mọi người cái context hoặc là mọi người hỏi nhiều ấy, mọi người không thực hiện, không có cái câu là download icon và image về thì bắt đầu là Claude nó bắt đầu tự sáng tạo cho nhét vào đây. Ok, UI như này đọc được rồi, nhưng mà nó tự động nó nhét những cái icon rồi những cái hình ảnh mà nó tạo SVG ấy, nó sẽ nhét vào đấy cho mọi người. UI sẽ không được đẹp mà mọi người sẽ tốn hơn thêm token để chỉnh sửa cái đấy. Nên là khi mà mọi người đã prompt để thực hiện code ấy, thì mọi người sẽ prompt cho nó chuẩn, cho nó cung cấp đầy đủ thông tin để cho con AI nó hiểu được rõ nhất nhé. Rồi, giờ mình sẽ quay lại cái phần AI code xem là nó hoạt động đến đâu rồi. Đây, sau khi mà phân tích xong, lấy được hết tất cả các thứ thì nó ảnh thực chất là PNG đây, nó thông báo cho mình hết. Đấy, giờ nó giao việc hết cho lại cho HTML sub agent code này và cho về ảnh access. Đấy, nó đã giao việc cho sub agent rồi, và mọi người muốn xem được cái coder đấy nó hoạt động như nào ấy thì xong rồi. Nó thực hiện nhanh quá, mình chưa kịp mà chỉ kịp mà cho các bạn xem là coder nó hoạt động như nào. Để một lúc nữa nhé, sẽ giao việc cho reviewer lại. Đấy, mình sẽ bật lên cho mọi người. Đấy, như vừa nãy là ở cái chỗ main này thì nó sẽ hiện bên dưới này là coder, là code đang thực hiện việc triển khai cái màn hình đấy. Nhưng mà sau khi thực hiện xong ấy là nó tự động cái tắt cái subagent đấy ấy, nên là nó sẽ không hiển thị được. Thì đây, giờ mình sẽ xem thằng review nhé. Mọi người bấm bút nút mũi tên xuống nhé. Trời ơi, nó thực hiện nhanh quá, mình không không kịp làm gì luôn. Để màn hình sau mình sẽ thực hiện nhanh cho mọi người xem nhé. Rồi, đây nó báo mình là đã làm xong màn hình nhé, danh mục sản phẩm. Đấy, cấu trúc nào, dùng image nào. Ok. Rồi,
Mình chỉ có thể đi vào đây nhé để xem các hoạt động nó thay đổi nhé. Đấy, product PNG code. Mình cũng chưa thấy là trong list này nó có gì thay đổi cả, không biết là nó code ở đâu luôn. Mình cứ thử chạy thử nhá. Ảo thật. Ok. Quy trình. Ờ, đúng là như mình nghĩ nó đã chưa thực hiện được. Để mình xem lại nào, mình đọc lại chi tiết nào. Đây, nó báo đây, tôi đã tải đúng hình ảnh từ project trên stick local giữ nguyên. Cấu trúc như này. Ok, đã download 5 ảnh, một icon, chúng được làm qua link. Rồi, quy trình plot phân tích asset. À, ở bên trên này là nó có thể là chưa hiểu được đúng là tôi nên nó chưa thực hiện code, là ở trên là nó mới thực hiện là download các hình ảnh và ờ, các file liên quan, dùng MCP stick để thực hiện thôi chứ nó chưa thực hiện code. Đấy, thì đây ở đây thì tí nữa các bạn sẽ thêm cho tôi mình một câu là thiết kế cho tôi một màn hình có UI như dưới đây. Đúng đây, như dưới đây, sử dụng như dưới đây vào trong project Flutter hiện tại. Ừ, hiện tại này. Đấy, thì tí mình sẽ prompt như này nhé, mình làm lại màn thứ hai mình sẽ prompt lại như này nhé. Rồi sau đó thì mình sẽ quay lại đây, quay lại cái phần mà nó chưa sửa được, nó mới thực hiện download về thôi. Rồi thì tôi sẽ bảo đây, thực hiện tạo một màn hình, thực hiện tạo màn hình theo UI data trên đã lấy được vào trong repo project đi, project này cho tôi. Rồi đấy, enter. Quái lạ, mình bảo sao vừa lấy sub agent chạy nhanh thế, thì ra là nó chỉ lấy code xong, nó review xong là nó xong luôn. Trời ạ. Đây, nó đang phân tích rồi. Bên trên là nó không hiểu rõ ý mình trên là nó chưa hiểu rõ ý mình ấy. Nên là nó đang không thực hiện code. Còn bây giờ mình bảo rõ rồi là đây là nó cũng đã hiểu đây là một một project Flutter, người dùng muốn tôi tạo lại mastic. Rồi đấy, xem nó sẽ làm gì tiếp nhé. Trước tiên copy access thao tác file main agent vừa làm. Đây, access đã được copy đây, nó đã tạo được những đây nó báo đã access đã được copy đây, nó tạo được các file access vào trong cái thư mục access của project Flutter đấy nhá. Flutter 3.35.1 đã sẵn sàng, giờ sẽ giao cho subagent coder. Rồi đấy, và nó sẽ đã thực hiện giao cho coder nhé. Mình sẽ đi luôn xuống cái phần coder này, mọi người dùng cái mũi tên lên xuống nhé để xem nhé. Đây, coder. Rồi đấy, coder này, coder nhận được thông tin này, dừng lại cho dừng lại, mọi người nhìn rõ nhé. Mình lên main lại này, đấy thông tin nó bị thay đổi này, mình quay lại coder này. Đấy, nó nhận được thông tin từ từ thằng ấy, từ thằng main agent. Đây, cấu trúc màn hình như nào, body như nào, ô tròn, cấu trúc như nào ấy. Đấy, custom navigation, lưu ý code dark sạch, tag widget còn hợp lý. Đấy, nó sẽ manage, nó sẽ phân tác nhé, nó sẽ prompt ra phân tác và gửi xuống cho coder, coder thực hiện nhào. Đấy, đây là cái trách nhiệm của thằng main agent. Ở đâu thằng sub agent coder ấy, khi nhận được cái tag đấy sẽ thực hiện triển khai cái tag đấy. Khi mọi người dùng terminal nhé, thì khi mọi người dùng Cloud Code bản terminal ấy, thì mới hiển thị được cái giao diện code đơ, hoặc là mình chuyển sang main sang code để xem được nó đang thực hiện đến đâu như nào nhé. Mọi người sử dụng cái extension của VS Code ấy, thì nó sẽ không thực hiện xem được đâu.
nó chỉ thông báo cho các bạn thôi, nó chỉ thông báo như này. Đây, nó chỉ thông báo cho các bạn là mình đã chuyển sang tác cho thằng coder, coder đang thực hiện thế thôi. Nếu mà mọi người dùng extension nó sẽ hiển thị như thế. Đây, coder Cloud Code Main Agent đã nhận được thông tin đây, coder báo thành công, đăng 17 tool sử dụng hết 36,1k token. Với token Sonnet thì số lượng này nó không đáng bao nhiêu nhé mọi người nhé. Mốt này mình dùng Sonnet mà. Rồi, sau khi coder xong việc, Main Agent đã nhận được thông tin đấy và nó sẽ chạy Flutter project xem là có lỗi gì không, xong rồi nó sẽ giao tiếp cho reviewer theo cái luồng subagent mà vừa mình define ở trong Cloud Code, cái file cloud.md ấy. Đấy, nhưng mà nó đã giao cho thực hiện ra cho thằng reviewer. Đây, review. Đấy, mình sẽ đọc được là như nào. Review màn hình nào, file nào, kiểm tra cái gì. Đấy, để mình có thể hiểu được hết, thì mình có thể đọc được cái review này đang làm gì nhá. Đấy, xong mình sẽ quay trở lại main. Các bạn muốn check thì các bạn sang xem thôi, mình thì quen thuộc rồi. Mình sẽ quay lại main, chờ thôi, chờ xem mà nó để cho nó làm việc rồi. Ở bên này nó cũng có báo nhưng mà nó là tóm tắt ngắn gọn thôi. Ở đây read đang đọc cái file pub spec này, đang đọc cái file stick screen này, đọc tiếp file stick screenshot này. Đấy, đọc lại và để kiểm tra lại cái code và cái giao diện nó có đúng hay không ấy. Đây, sau khi nó thực hiện xong rồi nó sẽ bảo đã thực hiện báo cáo đây, đã hoàn tất màn hình này, file đã tạo đây, đã dựng màn hình gì, danh mục sản phẩm, các file đã tạo đây, các ờ, thư viện đã thêm Google Phone, Access Image. Đấy, bám sát chi tiết. Đấy, mọi người có thể đọc kỹ cái này để nắm sát được là con AI agent thực hiện gì cho mình nhé. Rồi bây giờ sau khi mà nó thực hiện xong rồi mình có thể vào đây xem này. Đây, nó đã sửa main này, product này. Đấy, nó tạo một màn hình cho mình. Đây, mình sẽ thực hiện run lên xem có đúng UI không nhé. Okay. Rồi, ok, vẫn còn lỗi, đã thực hiện review nhưng vẫn còn lỗi. Đấy, UI thì khá là chuẩn thôi, nhưng mà nó bị overflow rồi. UI khá là chuẩn rồi đúng không các bạn? Đấy, thì mình nếu mà bị lỗi như này nhá, thì trong Flutter thì fix dễ thôi, thì mình sẽ báo lại luôn cho thằng báo lại luôn cho Claude là bạn đang thực hiện bị lỗi, và mình sẽ chụp ảnh màn hình nữa nhá. Chi tiết nhất là mọi người sẽ chụp ảnh màn hình lại, chụp ảnh lại. Đấy, xong mọi người sẽ báo cho Claude, mở đều đây, xong mình sẽ báo cho Claude có lỗi overflow, thực hiện sửa cho tôi. Đấy, xong mình đưa cái ảnh này vào để nó nhận được đúng không, enter, thế nó sẽ fix lỗi cho bạn. Rồi, đây mình tạm thời cứ để cái màn hình này chạy nhá. Mình sẽ tạo luôn một cái luồng flow khác để demo lại cái luồng thực hiện một cái màn hình từ đầu đến cuối cho mọi người nhé. Đây, sau khi mình có câu prompt này rồi, mình sẽ đi copy một cái màn hình khác, ví dụ cái màn hình dashboard đi. Đây, cái màn hình dashboard đi, mình sẽ bấm vào đây nhé, click vào, chuột vào, mình ngồi bấm xuất, bấm MCP này. Đấy, xong rồi bấm sao chép câu lệnh này. Rồi, mọi người sang bên này đưa cho nó, đấy, vứt vào đây. Đấy, xong mọi người sẽ copy cả câu lệnh này đưa vào đây. Đọc lại thiết kế cho tôi màn hình UI như dưới vào trong Flutter hiện tại, dùng MCP stick. Rồi, chạy luôn đây nhá, hai cách sử dụng luôn, dùng Cloud Code Terminal và CLI, và hoặc là Cloud Code Extension được.
mọi người sử dụng được hết. Đấy, trên này nó cũng báo rất chi tiết này, stick này, gas screen này. Đấy, thì tí là ở screen này nó sẽ có thêm những cái thông tin mới. Đây, một cái màn hình mới. Đây, màn hình đã được ghép về rồi đây. Vừa nó chỉ có index raw đúng không? Giờ nó đâu? Đây, màn hình dashboard đây. Giờ mới được lấy về. Thường thì những cái này là data rác thôi nhé. Mọi người sẽ đưa vào Gitignore cho mình nhé. Chọn thằng stick screen, stick screen. Đấy. Swap. Chuyển S lại. Đấy, thì nó sẽ không đẩy những cái file này lên Git cho các bạn. Tránh tránh bị quá tải. Không cần thiết. Ừ. Ở đây nó đã đọc này. Nó đã đọc và nó thực hiện đọc những cái file DAC này để nó tạo. Xem thêm nhé, xem thêm cái phần terminal đã thực hiện xong chưa. Đây, coder báo đã sẽ dứt điểm vì lần trước build sạch nhưng vẫn tràn trên thiết bị thật. Ok, để xem sự dứt điểm của coder là như nào. Rồi, đăng chưa? Ok, đã đăng rồi, đã dừng. Thì bây giờ mình thử chạy lại nhé, xem đã dứt điểm thật chưa. Đây, run lại, hot reload thôi. Rồi, ok, dứt điểm thật. Và UI là khá là giống, khá là giống ở trên stick. Mọi người sẽ check lại UI nhé, check lại UI cùng mình nhé. Kéo luôn cái này sang đây, kéo luôn cái màn hình này sang bên này, kéo luôn sang bên này để mọi người có thể check được. Đây, đây mọi người check đi, khá là giống đúng không ạ? Gần như là không sai một tí nào luôn. Đấy, đây có khác là một cái phần icon này, còn đâu các icon ở bên dưới này cũng giống, khác một chút. Cái icon này mình không thấy báo tải về. Đây là các bạn muốn chi tiết hơn nhé, các bạn muốn sửa cho giống hệt trên stick ấy, các bạn bảo là các icon vào, bảo Claude là các icon navigation của tôi, bottom navigation của tôi chưa được giống trên stick. Hãy thực hiện download hết tất cả các icon ở trong phần bottom bar navigation cho tôi, xong rồi áp dụng vào ứng dụng. Đấy, thì nó sẽ thực hiện tải hết về và áp dụng lại cho mọi người nhé. Cái phần thường những cái phần chỉnh sửa nhỏ này nếu mà làm áp nhanh ấy, hoặc là làm kiểu preview ấy, thì mọi người sẽ không cần kỹ quá đâu, hoặc là nhìn này cũng ổn thì sẽ không cần sửa nữa. Đây, mình sẽ đưa lại phần này. Đâu, mình xem cái phần này build đâu rồi nhá. Phần này hết việc rồi đúng không? Đây, tạm thời mình sẽ tắt đi, tắt đi, thoát đi, clear đi cho nó sạch máy, thoáng máy. Mình sẽ chờ load cái phần UI của màn này hoàn thiện thôi. Mình có thể tắt hết những cái phần này đi để cho nó luôn xếp, không cần lưu. Tắt hết các phần này đi để cho UI nó được mở rộng hết, UI của Cloud Code nó mở rộng hết rồi thì mình có thể xem được toàn bộ. Rồi, mọi người có thấy ở đây là coder đã thực hiện xong rồi đang đẩy cho Agent Review Dashboard Screen này. Đẩy cho Agent Review để review lại cái màn hình Dashboard Screen đấy. Đấy. Và sub Agent Review đang đọc lại các file để thực hiện check. Rồi, Agent đã thực hiện xong rồi đây. Cloud Code đã thực hiện xong, báo mình đây. Hoàn tất màn hình dashboard. Đây, những quy trình mà Cloud Code đã làm được. Đấy, mình sẽ mở ra xem file thay đổi nhé. Đúng, thực sự là đã có file dashboard screen này và file product catalog này, screen này. Đấy, mình sẽ thực hiện chạy lại nhé, thực hiện chạy lại luôn tại vì nó nhiều thay đổi. Mình sẽ thực hiện run lại luôn.
Rồi, đây, màn hình dashboard đây. Đó, vẫn có một chút lỗi này. Mọi người có thể thực hiện sửa lại phần này nhé. Phần này khi mà cái phần này ấy là chỉ khi nào build debug ấy, nó mới hiển thị thôi. Còn nếu mà lên bản release rồi, các bạn đẩy lên chợ rồi, nó sẽ không hiển thị được cái phần overflow rồi cho mình các bạn đâu nhá. Lúc ấy nó chỉ hiển thị là bạn nó đè vào cái chữ bên dưới này thôi. Đấy. Rồi, ok. UI khá là ổn rồi đúng không ạ? Đấy, mình bấm menu này. Không được. Nó chưa kết nối vào. Thì vừa nãy mình đã thực hiện xong cái phần màn menu rồi. Và sau một prompt chỉnh sửa, như này, và mình sẽ thực hiện đúng một prompt là mọi người sẽ xong được một cái màn hình như thế. Như vậy với các màn còn lại ấy, các bạn cũng sẽ thực hiện tương tự như vậy cho mình. Các bạn cứ bấm vào, xong các bạn bấm xuất này, các bạn lấy MCP, các bạn lấy link, các bạn có thể mở rất nhiều nhé, song song rất nhiều, cùng nhiều cloud code cùng một lần nhé. Đấy, các bạn mở làm 4 5 tab đi để thực hiện 4 5 UI màn hình một lần, cho tốc độ và thời gian nó được cải thiện này, nó được rút ngắn rất nhiều. Đấy, ví dụ bạn cứ bấm vào đây, bạn lấy MCP stick, xong bạn sao chép sang, bạn đưa sang một cloud này, xong bạn lại làm như thế với một cái màn hình cloud khác, thì cho tạo nhiều luồng cho nó chạy song song như thế, thì nó sẽ rất tối ưu thời gian. Và sau khi thì các bạn đã hoàn thiện được, thực hiện triển khai code ấy, và hoàn thiện được cái ứng dụng rồi ấy, thì Cloud Code vẫn sẽ Google Stick vẫn cung cấp cho các bạn một cái nữa để các bạn có thể hoàn thiện. Bạn muốn đẩy lên chợ hay là muốn đẩy đi đâu đó thì bạn cũng có thể hoàn thiện được cái UI của mình, hoàn thiện được cái thông tin của mình để đẩy được, để lấy thông tin đấy đẩy được lên. Đây, Google Stick cung cấp cho mọi người một cái App Store Access. Đấy, mọi người sẽ bấm vào đây. Đây là mấy chức năng mới nhé, chắc nó mới triển khai được tầm cách đây độ 1 tuần thôi, thì mọi người có thể trải nghiệm nhé. Hiện tại nếu mà các bạn muốn đẩy app lên store thì các bạn bấm vào đây nhé. Đây, các bạn chọn hết tất cả các màn này đi, chọn hết tất cả màn này, generate App Store Access. Đấy, mình sẽ thực hiện thử tạo luôn nhé, xem UI nó có ổn không. Đây, hoặc là bạn muốn làm web access kiểu gì đó, mình cũng không chuyên về web lắm thì mình không biết là web access này để phục vụ cho việc gì. Hoặc muốn marketing cho app để lấy những hình ảnh image đẹp hơn thì các bạn có thể đi vào phần marketing kit này. Đấy, hoặc các bạn muốn cái trạng thái bị thiếu này nhé, nhiều khi hơi khó hiểu, nhưng mà cái trạng thái bị thiếu này là ví dụ bạn có một cái màn này, còn bao nhiêu màn nữa và bị thiếu, nghĩa là ví dụ là bấm vào manager nó đi đâu rồi, hay là bấm vào dấu cộng này, nó đi đâu rồi. Đấy thì cái AI này hiện tại nó xử lý là sẽ detect những cái phần đấy, nó sẽ các bạn chỉ vào đây, các bạn bấm vào trạng thái bị thiếu này, nó sẽ gen cho các bạn những cái trạng thái của mà màn hình đấy đi sang nó còn thiếu. Đấy là cái chức năng trạng thái bị thiếu này. Hay tạo hành động thì ví dụ như là nó có một cái hình tạo sang thì nó có cái hình ảnh này động đấy, hoặc hình ảnh button này nhấp nhấp nhô lên xuống. Đấy thì đấy là tất cả các chức năng mà Google Stick cung cấp cho bạn, mà mình cũng đã giới thiệu ở bên trên. Là mình sẽ xem nốt nhé. Wow, khá là wow đúng không ạ? Khá là wow với cái thiết kế của Stick. Mình bảo nó thiết kế 4 màn hình, cả 5 màn hình, thì hiện tại là đã được 3 màn hình rồi. Mọi người chờ thêm một lúc nữa để nhận được kết quả 2 màn hình sau nhé. Trước hết thì xem ba cái màn hình này nó vẫn đang hot này, thì có một cái điểm trừ đó là các điện thoại ở trong cái màn hình này nó không được đồng bộ thôi, chứ thực ra là nhìn toàn toàn cảnh cả điện thoại ấy, mà bỏ qua cái điểm đấy thì UI khá là ổn đúng không ạ? Bạn có thể lấy luôn được cái ảnh này để đẩy lên chợ chẳng hạn, bên Apple hay là bên Google Console. Đấy. Có lẽ là cái ảnh này thì đã bị lỗi rồi, làm sao đấy nó gen mãi không không thành công. Đấy, sẽ đọc lại cái mô tả chi tiết đây. ASO nó mô tả như cho bạn như thế nào. Đấy, đúng vào đây. Rồi, đặt lỗi không kéo được, xem nào, mình không kéo được luôn. Đấy. Beta, do là bản beta này nhiều khi nó vẫn còn một số chi tiết lỗi ấy. Nhưng mà vì beta nên là mọi người mới được sử dụng free, chứ đâu mà nếu không phải beta thì nó sẽ không còn những cái chức năng như này để cho các bạn sử dụng free đâu.
Xem tạo bên này nhá. Đấy, 3/4 này nó vẫn đang loát, nó không cho mình xem được cái phần này, hoặc là do đang loát nên nó không cho mình xem. Rồi sau khi nó tạo xong thì nó làm cho mình một cái báo cáo đây. Tôi đã hoàn tất việc tạo hình ảnh quảng bá. Ok, icon ứng dụng. Nó sẽ tạo cho mình icon ứng dụng luôn này, ba ảnh chụp màn hình marketing này, báo cáo ASO này. Ok, rồi mình sẽ check lại nhá. Vào đây. Rồi đây, mọi người sẽ nhận được mấy hình ảnh đây. Zoom to lên cho mọi người xem. Đấy, để tải hình ảnh này về thì mọi người bấm vào xuất nhé. Mọi người bấm vào xuất, bấm vào đâu nhỉ? Tải xuống, mọi người bấm vào tải xuống nhé, thì nó sẽ đi kèm được cả cái screenshot này cho mình nhá. Đấy, mọi người bấm vào đây, kéo hết vào. Đấy, mọi người bấm vào more, tải xuống thì nó sẽ có một file zip chứa tất cả các image rồi code cho các bạn. Đây logo, đây logo nó thiết kế theo hai cái màu chủ đạo là màu cam và màu xanh lá của mình. Đấy. Để với web nhé, với web thì các bạn cũng thực hiện tương tự thôi. Với web các bạn cũng thực hiện click vào đây, xong rồi các bạn bấm vào xuất, bạn lấy MCP ra, bạn tạo một project mới, có thể bằng Flutter hay là bằng HTML script đấy. Thì các bạn sử dụng những cái mà hỗ trợ cho web tốt hơn đấy, mình tạo ra hai repo riêng, xong mình sẽ thực hiện đúng cái phương pháp mà mình đã tạo ứng dụng ở trên ấy, thì mình sẽ sử dụng thực hiện áp dụng cho web, là các bạn sẽ được một hệ thống web app, hệ sinh thái của một nhà hàng. Ở trên đây là đó là tất cả các kiến thức mà mình đã chia sẻ cho các bạn về cách sử dụng Google Stick để thiết kế này, kết hợp với Cloud Code để thực hiện thực hóa cái thiết kế đấy, ý tưởng của bạn ấy thành một cái ứng dụng hay một cái web. Nếu mà thấy video là hữu ích, hãy cho mình một like, một subscribe để cho mình có nhiều động lực hơn làm những video sau nhé. Chân thành cảm ơn ạ.